Đây là chương trình Anh ngữ sinh động New Dynamic English, bài thứ 53. Phạm Văn xin kính chào quý vị thính giả. Đầu đề của bài học hôm nay là The Harris Family, gia đình ông bà Harris. Bài học hôm nay cũng ôn lại về ngôn ngữ dùng để tả công việc và gia đình. This unit reviews the language of jobs and family. Quý vị nghe mấy chữ mới. Job, a job, công việc. Jobs, công việc số nhiều. Family, gia đình. Show, đánh vần, S-H-O-W, show, buổi diễn xuất. In a later show, trong một buổi trình diễn sau này. Động từ to show up, đến. Trong bài học này chúng ta sẽ học về possessive case, chủ hữu cách, nghĩa là cách dùng apostrophe S để chỉ nghĩa chữ của trong tiếng Việt. Thí dụ, Bob's wife, vợ của Bob. Sandra's husband, chồng của Sandra. My daughter's name is Colette. Tên của con gái tôi là Colette. My son's name is John. Tên của con trai của tôi là John. Chúng ta sẽ nói thêm về possessives ở phần dưới. Quý vị cũng nghe chữ introduce my wife, giới thiệu nhà tôi. I teach piano. Tôi dạy môn dương cầm. Phân biệt. I play the piano. Tôi chơi đàn dương cầm. Quý vị cũng nghe chữ post office. Post office, sở bưu điện. Postal worker. Postal worker, nhân viên sở bưu điện. Nhận xét, người đưa thư ta thường gọi là mailman, nhưng nay có cả phụ nữ cũng là người đưa thư, cho nên ta dùng chữ mail carrier để chỉ người đưa thư. Hi, Kathy. How are you? Good. How are you doing? Just great. Who's our guest today? Today we have two guests. Our guests are Bob and Sandra Harris. I remember Mr. Harris. Well, Sandra is his wife. And in a later show, we're going to meet his two children. And what are we going to talk about? Today, Bob and Sandra are going to talk about their jobs and their family. Trong phần kế tiếp, quý vị nghe và lặp lại. Xin để ý đến hình thức của sở hữu cách. Trong nhóm chữ Bob's wife, để ý đến âm Z trong Bob's wife. Sandra's husband. Sandra's husband. Nhưng trong câu My wife's name is a Sandra thì để ý đến âm S. Nghe lại. Bob's wife. Sandra's husband. My wife's name. Xin mời quý vị nghe phần 2 của bài học. Listen and repeat. Wife. Sandra is Bob's wife. Who is Bob's wife? Sandra is Bob's wife. Husband. Bob is Sandra's husband. Who is Sandra's husband? Bob is Sandra's husband. Tiếp theo đây là phần phỏng vấn, interview, Bob and Sandra Harris. Sandra and Bob talk about their jobs and family. Sandra và Bob Harris nói về công việc và gia đình của họ. Sandra is a music teacher and Bob works at the post office. Sandra là giáo sư dạy nhạc và Bob làm ở sở bưu điện. Tiếp theo đây quý vị học về possessives, chủ hữu cách. Cách dùng. Thứ nhất, singular nouns, danh từ ở số ít, thêm apostrophe và s. Thí dụ, the girl's hat, nón của cô gái. Bob's wife, vợ ông Bob. Gary's tips, lời mách giúp của Gary. Today's interview, cuộc phỏng vấn hôm nay. Thứ hai, plural nouns, danh từ ở số nhiều. Chỉ thêm apostrophe, không thêm s, nếu danh từ số nhiều đã tận cùng bằng s. Thí dụ,
The ladies' handbags, túi xách tay của quý bà. The boys' games, trò chơi của con trai. Babies' books, sách truyện của trẻ thơ. President's Day, ngày lễ các tổng thống. All Saints' Day, lễ các thánh. April Fool's Day, ngày cá tháng 4. Số 3. Tên người có hai trường hợp. Một là nếu tên người tận cùng bằng S thì vẫn thêm apostrophe S khi sang sở hữu cách. Thí dụ, Dickens novels. Dickens novels, tiểu thuyết của văn sĩ Dickens. Hay Burns poems. Burns poems, thơ của thi sĩ Robert Burns. Nhưng những tên cổ tận cùng bằng S thì chỉ thêm apostrophe mà thôi. Thí dụ, Confucius Teachings, lời dạy của Khổng Tử. Socrates' Last Days, những ngày cuối cùng của nhà hiền triết Socrates. Số 4 là nếu danh từ tận cùng bằng âm S thì chỉ thêm apostrophe thôi. Thí dụ, for conscience sake, vì lương tâm. Nhưng để ý, a play of Shakespeare's thì sau Shakespeare có apostrophe S. A play of Shakespeare's, một vở kịch trong những vở kịch của Shakespeare. Quý vị cũng để ý đến mấy từ ngữ. An hour's wait, chờ lâu 1 giờ. $5 worth, đáng giá 5 Mỹ Kim. Everybody's dream, giấc mộng của mọi người. Tiếp theo đây quý vị nghe phần phỏng vấn. Phần tiếp theo quý vị nghe và lặp lại. Interview. Now it's time for today's interview. Our guests today are Bob and Sandra Harris. Hi, Bob. Hi, Kathy. Kathy, I'd like to introduce my wife, Sandra. Hi, Sandra. Hello, Kathy. I'm pleased to meet you. I'm pleased to meet you, too. Sandra, this is your first time on our show. That's right. Tell us a little about yourself. Well, as you know, we live in Florida. In Miami. That's right. We live in Miami. What do you do? I'm a music teacher. I teach piano. Do you teach at a school? No, I don't. I teach at home. My students come to our house. What about you, Bob? What do you do? I work at the post office. I'm a postal worker. Tell us about your family, Sandra. Well, we have 2 children, a boy and a girl. Our daughter's name is Colette. Our son's name is John. Thank you, Sandra and Bob. We'll talk more after our break. This is New Dynamic English. Listen and repeat. Sandra. My wife's name is Sandra. Colette. Our daughter's name is Colette. Bob. My husband's name is Bob. John. Our son's name is John. Sau đây là phần Kathy phỏng vấn Bob và Sandra Harris. Bob and Sandra talk about their children. Bob và Sandra nói về các con của hai người. Their daughter, Colette, is 18 years old. Con gái của ông bà ấy là Colette, 18 tuổi. Their son, John, is 16 years old. Con trai của ông bà ấy tên là John, 16 tuổi. Quý vị cũng nghe chữ high school, trường cao trung, nghĩa là từ lớp 9 đến hết lớp 12. Quý vị cũng nghe chữ hobby, H-O-B-B-Y, tức là sở thích riêng, trò tiêu khiển, số nhiều, H-O-B-B-I-E-S, hobbies. Quý vị cũng nghe chữ gymnastics, đánh vần, G-Y-M-N-A-S-T-I-C-S, gymnastics, thể dục thẩm mỹ như là nhảy xà. Xin mời quý vị nghe phần tiếp của bài học. Interview. Our guests today are Bob and Sandra Harris. Can you tell us some more about your children? How old are they? Well, our daughter Colette is 18. Our son John is 16. They're both in high school.
What are their hobbies? What do they like to do? John loves gymnastics. Gymnastics. Yes, and Colette is studying violin. So she likes music. That's right. Our guests today are Bob and Sandra Harris. We'll talk more after our break. This is New Dynamic English. Bây giờ đến phần Language Focus. Khi nghe tiếng chuông, quý vị trả lời các câu về liên hệ gia đình Sandra và Bob Harris. Quý vị tập dùng thể chủ hữu possessive case, tức là apostrophe s, như Bob's wife và ông Bob. Lưu ý đến câu John is Bob and Sandra's son. John is Bob and Sandra's son. John là con trai của Bob và Sandra, thì chỉ có apostrophe s sau Sandra. Apostrophe s phát âm là z trong Sandra's son, nhưng trong nhóm chữ Colette's brother hay là last week's question thì apostrophe s đọc là s. Xin mời quý vị nghe phần tiếp của bài học. Listen and answer. Listen for the bell, then say your answer. Who is Bob's wife? Sandra is Bob's wife. Who is Sandra's husband? Bob is Sandra's husband. Who is Bob and Sandra's son? John is Bob and Sandra's son. Who is their daughter? Colette is their daughter. Who is Colette's brother? John is Colette's brother. Who is John's sister? Colette is John's sister. Bây giờ đến phần điện thư email về gia đình người Mỹ. Quý vị nghe câu Do most Americans have two children? Do most Americans have two children? Có phải phần lớn người Mỹ có 2 người con không? Quý vị cũng nghe câu Many Americans have one or two children. Nhiều người Mỹ có 1 hay 2 người con. Quý vị tập dùng 3 chữ là most, hầu hết, phần lớn. Many, nhiều. Và some, một vài. Xin mời quý vị nghe phần tiếp của bài học. Email. We're back with Bob and Sandra Harris. Now let's look at our email. We have an email from Carmen in Mexico City. Her question is, do most Americans have 2 children? Well, many American families have 1 or 2 children. Some families have 3 children or more. And some American families have no children. Thank you. Listen and repeat. Most. Do most Americans have 2 children? Many. Many American families have 1 or 2 children. Some. Some families have 3 children or more. Bây giờ quý vị nghe mục đàm thoại hàng ngày. Daily Dialogue, a telephone invitation. Trong đó, Holly gọi điện thoại rủ Sue đi xem phim cuối tuần. A movie, phim, cine, số nhiều, movies, M-O-V-I-E-S. How often do you go to the movies? Bao lâu bạn thường đi xem cine một lần? I'd love to. I'd love to. Tôi muốn lắm. Daily Dialogue. A telephone invitation, Part 1. Listen to the conversation.
Hello. Hi, Sue. Oh, hi, Holly. What are you doing this weekend? Not much. Would you like to go to a movie? A movie? Sure, I'd love to. Great. Quý vị vừa học xong bài 53 trong chương trình Anh ngữ sinh động New Dynamic English. Phạm Văn xin kính chào quý vị thính giả và xin hẹn gặp lại trong bài học kế tiếp.